Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi thiếu niên tổ sư rời đi thì 360 đường chủ cũng liền nhận lệnh rồi rút đi hết. Trên Thánh Lâm Sơn, Tầm Mục quay lại chỗ cây tùng, lúc này chỉ còn lại mấy vị trưởng lão hộ giáo. Hắn lập tức bắt tay vào việc, triệu tập Tả Hữu hộ pháp sứ rồi bình thản nói: "Chúng ta cần xây dựng một học đường." Tả hộ pháp nghe hắn nói vậy thì nghi vấn hỏi: "Học đường dạy cái gì bây giờ?" Tầm Mục kiên định đáp: "Toàn bộ công pháp trong Đại Dục Thiên Ma Kinh đều có thể truyền. Ngoài ra, xây thêm một Thiên Lục Lâu nữa, chép hết điển tịch của Thái học viện về đây. Trong giáo có ai làm quan không? Bảo họ chép luôn công pháp của triều đình mang về Thiên Lục Lâu." Hai vị Tả Hữu hộ pháp sứ không khỏi thán phục, họ lập tức tuân mệnh rồi giơ áo bào đen trắng lên, che người, cả người lẫn áo choàng biến mất tại chỗ. Tầm Mục nhìn thấy mà chỉ biết than thở. Pháp môn truyền tống của thánh giáo ta quả thực lợi hại. Hắn chợt nhận ra một vấn đề nghiêm trọng, nếu không học được cái này, hắn không có cách nào rời khỏi Thánh Lâm Sơn. Chẳng lẽ đường đường là thánh giáo chủ lại phải mặt dày đi cầu người khác mang mình đi? Nghĩ vậy, Tầm Mục lập tức chạy vào cung điện để tìm hiểu pháp môn truyền tống khắc trên vách tường. Cùng lúc đó tại Tàn Lạo thôn, trưởng thôn đang cùng dược sư ngồi phơi nắng ở cửa thôn. Đột nhiên, dược sư hỏi: "Trưởng thôn, hình như 2 ngày nay ngươi đều nằm đây, bóng tối tập kích cũng không nhúc nhích, chưa về phòng ngủ thì phải." Trưởng thôn lười biếng đáp: "Dược sư, tâm ngươi loạn rồi, từ khi Mục Nhi đi, tâm của ngươi liền rối loạn, rõ ràng là sáng hôm qua ngươi chuyển ta tới, đến tối ngươi quên đưa ta trở về." Nghe vậy, dược sư vội lên tiếng cãi: "Ta quên đưa ngươi về, chính ngươi không tự về được hả? Không biết bay, tu vi thông thiên triệt địa của ngươi dùng để làm gì?" Trưởng thôn chán nản cất tiếng: "Ngươi cũng biết, ta không có chân, lại không có tay." Nghe lão ngụy biện, dược sư tức đến phát điên. Lão già này tối qua bị bỏ lại trong bóng tối cũng không mất mạng, vậy mà còn mặt dày nói mình không có chân. Đang định cãi tiếp, cả hai đột nhiên giật mình phát hiện có khách tới. Trưởng thôn vội vàng nói: "Lược của ngươi đâu? Nhanh lấy ra, ta biết ngươi có mang. 2 ngày rồi ta không rửa mặt, sao tiện gặp khách?" Dược sư hử lạnh nhưng vẫn đưa lược. Trưởng thôn lập tức dùng nguyên khí điều khiển được trải lại mái tóc bù xù. Không lâu sau, một già một trẻ đi tới, chính là thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão. Sau khi mời ngồi và dâng trà, thiếu niên tổ sư nói thẳng: "Ta xin ở lại thôn mấy ngày, ý của trưởng thôn thế nào?" Dược sư vỗ tay cười rồi đáp: "Quá tốt rồi, từ khi Mục Nhi đi, lão già này suýt nữa làm ta tức chết, mỗi ngày ngồi bất động ở đây không nói không rằng." Trưởng thôn lườm hắn một cái rồi nói với tổ sư: "Ngươi thanh nhàn, đến ở mấy ngày cho yên tĩnh cũng tốt." Ở phía đối diện, thiếu niên tổ sư mỉm cười lên tiếng: "Ta rất kính phục đạo huynh, thánh giáo chủ của chúng ta được mấy vị bồi dưỡng, thực sự quá nổi bật. Hắn là bá thể bẩm sinh, hơn nữa tu luyện bá thể tam đan công. Kiến thức của ta nông cạn, không biết thế gian này còn có bá thể, muốn đến xin chỉ giáo." Bá thể? Trưởng thôn và dược sư nghe xong, liếc mắt nhìn nhau, rồi đột nhiên phụt cười. Hai ông lão cười đến ngã lăn từ trên ghế nằm xuống đất, cười đến chảy nước mắt nước mũi, cười đến không thở nổi. Thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão bị cười đến ngơ ngác. Chấp pháp trưởng lão thầm nghĩ: ngày thường hai người này tẻ nhạt đến cỡ nào, rõ ràng không đáng cười, lại cười đến sắp đứt hơi. Ta mà ở lại đây, có khi cũng biến thành bộ dạng này. Một lúc lâu sau, hai lão mới bình tĩnh lại. Dược sư áy náy nói: "Hiếm thấy có người kể chuyện cười cho chúng ta nghe, vì lẽ đó có chút thất lễ." Thiếu niên tổ sư khiêm tốn hỏi lại: "Bá thể đến cùng là chuyện gì xảy ra?" Trưởng thôn nhị cười đáp: "Ta nói cho các ngươi biết là được." Sau một lát, thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão kinh ngạc như bị sét đánh 100 lần. Bá thể mạnh mẽ nhất, vậy mà chính là thân thể bình thường. Bá thể tam đan công mạnh mẽ nhất, vậy mà chính là đạo dẫn công bình thường mà người ta dùng để rèn luyện sức khỏe. Nhưng Tầm Mục lại khăng khăng tin mình là bá thể, và hắn dùng thân thể người thường cùng bài đạo dẫn công đó đã đánh cho đám thiên tài, đại tài tê ra quần, thật sự trở thành một bá thể chân chính. Trưởng thôn và dược sư dương dương tự đắc. Thiếu niên tổ sư mặt mày quái lạ, ông cất tiếng nói: "Thì ra là vậy, thế nhưng bá thể tam đan công quả thật có vấn đề, vô cùng không tầm thường." Trưởng thôn nghiêm mặt đáp: "Đúng thế, ta hoài nghi môn công pháp này là từ trước khi đại khư biến thành đại khư, không biết làm sao lưu truyền tới nay và trở thành đạo dẫn công, không ai nghĩ ra môn công pháp này vậy mà có ngày được người luyện thành." Thiếu niên tổ sư suy nghĩ một lát rồi nói: "Hoặc là trước đại biến cố, người bình thường cũng có thể tu luyện bằng công pháp này, sau đó người bình thường không tu luyện được nữa, tứ đại linh thể mới xuất hiện." Dược sư nhíu mày: "Vậy sao Mục Nhi lại có thể tu luyện? Nhất định là nó có chỗ không giống người bình thường." Trưởng thôn giật mình hô lên: "Hay nó là người bình thường của đại khư trước khi biến thành đại khư?" Ba người liếc nhau, tán đồng ý nghĩ này. Tổ sư lại hỏi: "Vậy người bình thường trước tai biến này, nó từ đâu tới?" Trưởng thôn và dược sư chăm miệng một lời thốt lên: "Vô Ưu Hương." Nghe cái tên này, thiếu niên tổ sư chấn động, ông nghi vấn hỏi: "Vô Ưu Hương ở nơi nào?" Trưởng thôn khẽ cười đáp: "Không biết. Tuy nhiên, nếu đạo hữu có hứng thú, tối hôm nay chúng ta có thể ra khỏi thôn tìm kiếm." "Ra ngoài thôn sao?" Tổ sư nhìn ra đại khư mênh mông, trong lòng vừa sốt sắng vừa chờ mong. Ông cảm thấy kích động và hưng phấn của thời niên thiếu đã trở lại. Trở lại Thánh Lâm Sơn, Tầm Mục dặn Hồ Linh Nhi: "Ngươi không nên chạy lung tung, chờ ta tu hành pháp môn truyền tống rồi dẫn ngươi đi." Hồ Linh Nhi vâng một tiếng rồi xoay người chạy khỏi cung điện. Tầm Mục ngồi xuống nghiên cứu vách tường,
Hắn phát hiện pháp môn này quá phức tạp, bao gồm phù văn, trận pháp, thần thông, không thể sử dụng riêng lẻ mà nhất định phải luyện chế thành bảo vật mới có thể kích hoạt hiệu quả truyền tống. Quan trọng hơn, Tần Mục nhận ra pháp môn này cần kỹ xảo tính toán thuật số cực kỳ cao minh. Hắn nhớ tới đạo tử Lâm Hiên của đạo môn, lúc giao đấu đã dùng đến vận toán thuật số cực kỳ phức tạp. Thế nhưng hiện tại không có toán kinh cao cấp, không thể học được thần thông truyền tống, vẫn là nên luyện một bảo vật truyền tống trước. Tần Mục quyết tâm bắt tay vào luyện chế. Hắn chỉ còn một bộ cẩm y nên quyết định dùng nó làm áo truyền tống. Tích tắc sau, Tần Mục rút mấy chục sợi tơ vàng từ trong áo, lợi dụng kỹ năng may vá thêu thùa học từ Tư Bà, bắt đầu dệt trận văn lên áo. Trong lúc đó, ba vị thiên vương trấn giáo vẫn chưa rời đi, họ đang quan sát Tần Mục. Lục Thiên Vương nói: luyện chế bảo vật truyền tống không đơn giản, pháp môn này làm người ta đau đầu nhất. Ngọc Thiên Vương gật đầu nói: nó yêu cầu số quá cao, tuổi thánh giáo chủ còn nhỏ, hẳn là không hiểu biết về thuật số. Sư Thiên Vương chững chạc nhất cũng cất lời: cứ để cho hắn tìm hiểu mấy ngày, đây là ý của tổ sư. Thánh giáo chủ trải qua quá ít gập ghềnh, ý của tổ sư là đợi đến khi hắn không cách nào rời đi, chúng ta lại cho hắn một lá cờ truyền tống. Kế hoạch của họ là tổ sư cố tình để Tần Mục thất bại. Họ tính Tần Mục sẽ mất chục ngày để nhận ra mình dốt toán, chục ngày nữa để nhận ra không học được thần thông, chục ngày nữa để nhận ra luyện bảo vật cũng không xong. Cứ như vậy, hắn sẽ bị mài giũa tính tình. Đến lúc đó, ba vị thiên vương sẽ xuất hiện như trưởng bối, cho hắn lá cờ, ai cũng vui vẻ. Họ đang bàn tán thì Ngọc Thiên Vương kêu lên: ồ, thánh giáo chủ đi ra rồi. Ba vị thiên vương ngóng nhìn, Tần Mục đi ra, mở rộng áo bào gấm, đột nhiên nhấc cẩm bào che khuất chính mình. Vèo một tiếng, hắn biến mất không còn tăm hơi. Ba vị thiên vương ngẩn ngơ. Ngay sau đó, một tiếng nổ lớn vang lên. Phượng Lâm Các cách đó không xa sụp mất nửa bên. Tần Mục từ trong gạch ngói đổ nát đứng dậy, nhìn đông tây một hồi, thấy không có ai, lại vội vã giơ áo khoác lên. Lại một tiếng nổ còn lớn hơn vang vọng. Đỉnh Tam Vương Điện, nơi kỷ niệm ba vị giáo chủ đã hy sinh, tiếp tục sụp đổ. Tần Mục truyền tống tới giữa không trung và đập thủng một lỗ to trên nóc điện. Tần Mục vẫn chưa dừng lại, hắn lại che áo mà đi. Ba vị thiên vương giật nảy mình, vội vã chạy tới, kêu lên: thánh giáo chủ, tiểu tổ tông, không thể phá hủy nữa. Ba người lập tức dùng bảo vật truyền tống của mình đuổi theo ngăn cản. Kỹ xảo của họ tinh thâm, lập tức đoán được nơi Tần Mục muốn đến. Không ngờ họ chậm một nhịp, vồ hụt, cả ba cùng ngã vào hồ cá. Mấy con ngư long hung ác trong hồ vừa vồ hụt Tần Mục, thấy ba ông lão rơi ra, liền mở miệng rộng ra đớp tới. Ba vị thiên vương lại vội vàng truyền tống biến mất, khiến bầy cá đớp vào không khí, giăng va vào nhau tóe lửa. Lát sau, ba vị thiên vương xuất hiện giữa không trung, đưa tay chộp vào Tần Mục, nhưng cái họ bắt được chỉ là tàn ảnh. Ba người toát mồ hôi lạnh, bất lực thốt lên. Trước khi đi, tổ sư đã dặn, vị thiếu giáo chủ này có đam mê kỳ lạ, là thích phá đồ vật. Nếu như không bắt được hắn, e rằng... Đến đây thì cũng hết tập 57 mục thật ký. Liệu đó đã phải là giới hạn của báo thủ Tần Mục chưa? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.